Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thưa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác hôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, xuân giang châu cao tươi cắt duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấm tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long vạc. Tình yêu chúng ta em có biết bao đêm anh nằm thao thức vì em, nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Chẳng có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh chẳng soi bóng im hình đôi ta. Em ơi anh rất muốn qua với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác hôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tươi cắt duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thê, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấm tiếng cười trẻ thơ, bên nhau cho đến lúc răng long vạc. Xôn xao hoa mai nở vàng nơi nơi, ngày vào xuân xôn xao, ôi đất trời thấy màu áo mới, trên lối quê mơ hội hoa vàng, ôi đình làng chiêng trống rền vang. Ngày vào xuân thanh thang xôn xao gửi nhau lời chào, chào mùa xuân năm nay vui hơn những mùa xuân qua. Chào mừng em năm nay sẽ có người cầu chào hỏi cưới,
đâu có ai ngó lời yêu mình mà em bảo lễ cưới lễ xin. Em ơi đừng lo, dù anh chưa nói một lời, anh đã yêu rồi, yêu em, yêu em, yêu em, yêu em nhất đời. Em ơi lòng anh đâu giấu giếm gì, thương em từ lâu lắm rồi. Anh không ngỏ lời, em đâu dám hé môi. Này người em yêu ơi, năm nay cưới nhau được rồi, để cùng nhau rong chơi vui xuân vui tình đôi ta. Để mùa xuân sang năm hai đứa mình có thằng bé tí, anh với em sẽ về bên nội về bên ngoài đón Tết xuân xa. Vào xuân chưa em, sao chim én bay đầy trời. Ngày vào xuân xôn xao, hoa mai nở vàng nơi nơi. Ngày vào xuân xôn xao, ôi đất trời thấy màu áo mới. Trên lối quê mơ hội hoa vàng, ôi đình làng chiêng trống rền vang. Ngày vào xuân thanh thang, xôn xao gửi nhau lời chào. Chào mùa xuân năm nay vui hơn những mùa xuân qua. Chào mừng em năm nay sẽ có người cầu chào hỏi cưới. Đâu có ai ngó lời yêu mình mà em bảo lễ cưới lễ xin. Em ơi đừng lo, dù anh chưa nói một lời, anh đã yêu rồi, yêu em, yêu em, yêu em, yêu em nhất đời. Em ơi lòng anh đâu giấu giếm gì, thương em từ lâu lắm rồi. Anh không ngỏ lời, em đâu dám hé môi. Này người em yêu ơi, năm nay cưới nhau được rồi, để cùng nhau rong chơi vui xuân vui tình đôi ta. Để mùa xuân sang năm hai đứa mình có thằng bé tí, anh với em sẽ về bên nội về bên ngoài đón Tết xuân xa. Để mùa xuân sang năm hai đứa mình có thằng bé tí, anh với em sẽ về bên nội về bên ngoài đón Tết xuân xa. Con đang mong cầu rằng đôi ta sớm nên duyên ban đầu.
lễ. Tất cả là 10 mâm, có 2 mâm tượng trưng và 1 mâm lễ và 1 mâm lộc, 6 mâm quà. Lễ để làm lễ với lộc, còn quà đó thì nhà trai đem đến nhà gái, là trước là cúng ông bà quá cố, sau là đãi cho tất cả là cô bác mấy nhà gái ăn lấy thảo. Mới thì tùy theo bên bà già chồng đó là tặng cho cô dâu gì đó, với là nữ trang thì giới thiệu lên bên bên nhà trai là bà già chồng đại diện, đề nghị cho xuôi gia là đốt nhang. Bà già chồng đó để cho là nữ trang để cho cô dâu đeo đặng ra giới thiệu, với nếu quần áo thì cũng bà già chồng, là nếu không tiện không quần áo thì đại diện cho tiền bằng cách nào đó. Thời bây giờ nó hơi mới rồi, chứ hồi trước thì mấy bộ đó. Rồi bà và chồng cho 2 cây, nói chung ha, tất cả đó không? Rồi đó là định lượng của người nữ trang. Thì còn xin bi quần áo gì đó là... Dạ, cái đó là con giúp 30, còn con trai nhau con 10 triệu là 40. Giúp viên là 30, còn cho cô dâu là 10 để mua quần áo. Rồi. Gặp nhau đó chính là duyên, cuộc đời này mấy khi gặp được người thích như vậy, duyên đã đẹp đôi thế nở cùng sẽ có thôi, vậy thì hãy nắm tay mình cùng xây đắp tương lai. Em chờ ngày chi đừng nhiều nghĩ suy, gặp được người hiểu nhau môi sẽ luôn nở nụ cười,
hãy nắm chặt tay anh ngay từ giây phút này. Ta sẽ đi với nhau, phiêu du đến cuối chân trời. Ta sẽ yêu mãi yêu, rồi ta sẽ thương mãi thương. Hạnh phúc đó em sẽ mãi có, mọi gian khó cứ để anh lo. Trời đã ban duyên, kiếp này chẳng có kiếp sau. Mình đừng lạc mất nhau nhé em. Ta sẽ yêu mãi yêu, rồi ta sẽ thương mãi thương. Anh xin hứa trọn đời sẽ nguyện mãi mãi chỉ có em thôi. Hạnh phúc trăm năm, pháo hồng ngày mình kết đôi. Ta trọn vẹn chữ duyên nợ thôi. Duyên cuộc đời này mấy khi gặp được người thích như vậy. Duyên đã đẹp đôi thế, nợ cùng sẽ có thôi. Vậy thì hãy nắm tay mình cùng xây đắp tương lai. Em chờ ngày chi, đừng nhiều nghĩ suy. Gặp được người hiểu nhau, môi sẽ luôn nở nụ cười. Hãy nắm chặt tay anh ngay từ giây phút này. Ta sẽ đi với nhau, phiêu du đến cuối chân trời. Ta sẽ yêu mãi yêu, rồi ta sẽ thương mãi thương. Hạnh phúc đó em sẽ mãi có, mọi gian khó cứ để anh lo. Trời đã ban duyên, kiếp này chẳng có kiếp sau. Mình đừng lạc mất nhau nhé em. Ta sẽ yêu mãi yêu, rồi ta sẽ thương mãi thương. Anh xin hứa trọn đời sẽ nguyện mãi mãi chỉ có em thôi. Hạnh phúc trăm năm, pháo hồng ngày mình kết đôi. Ta trọn vẹn chữ duyên nợ thôi. Ta sẽ yêu mãi yêu, rồi ta sẽ thương mãi thương. Hạnh phúc đó em sẽ mãi có, mọi gian khó cứ để anh lo. Trời đã ban duyên, kiếp này chẳng có kiếp sau. Mình đừng lạc mắt nhau nhé em. Ta sẽ yêu mãi yêu, rồi ta sẽ thương mãi thương. Anh xin hứa trọn đời sẽ nguyện mãi mãi chỉ có em thôi. Hạnh phúc trăm năm, pháo hồng ngày mình kết đôi. Ta trọn vẹn chữ duyên nợ thôi. Hạnh phúc trăm năm, pháo hồng ngày mình kết đôi. Ta trọn vẹn chữ duyên nợ thôi. Hạnh phúc trăm năm, pháo hồng ngày mình kết đôi. Ta trọn vẹn chữ duyên nợ thôi. La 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 la. Bây giờ bắt đầu tôi xin đại diện mấy nhà trai thông báo vào ngày 8 tháng 12 đó, mé bên nhà trai đó chọn được ngày lành tháng tốt đó, thì hôm nay là xin đọc cho kỹ là vào lúc 8 giờ ngày mùng 8 tháng 12 âm lịch, mé nhà trai qua xin làm lễ đi rước dâu. Thì nhờ mé bên đại diện nhà gái là chấp nhận. Rồi, thì mỗi giờ giấc đã có ghi trong cái thiệp đó, thì xin gửi lại. Cái nhịp cầu nhờ người mai mối rước em về làm dâu. Ý em tính sao, ý em thế nào, chỉ cần đồng ý hai gia đình mình sẽ gặp nhau. Cảm ơn bà Nguyệt ông Tơ đã xe duyên cho hai đứa mình. Tình mình
tình phú thê, mai một lòng mũi mặn gừng cay. Cảm ơn mẹ cha hai bên đã cho chúng con thành đôi. Anh ơi duyên nợ đôi ta đã chín mùi thì mình cưới thôi. Rộn ràng đám cưới vui thiệt là vui, hai nhà kết thân nay đã thành xuôi. Chú rể cô dâu trai tài gái sắc, họ hàng hai bên chúc phúc cho tình ta. Nào một hai ba nâng ly ta cùng vô, đám cưới vui đâu có ai la rầy. Chúc xuôi và mãi luôn thuận hòa, đón Tết sum vầy có thêm thành viên mới. Anh cả đời, nhưng mà lương tháng thì anh không được giấu, để em sắm vàng như vậy mới lời. Anh
hồi vui nhô cây và hồi buồn nhớ chim anh mang gió câu tình nữa một chàng đầy chân quen em một chàng đầy hoa thiên liêm đềm sẽ có một ngày không phải chờ lâu ta lại tìm Hãy subscribe.
thì chúng mời dàn nhạc tiếp tục luôn bài ca về cây lúa. Mời bác hai lên. Mời bác hai của chủ nhà. Vô. Từ nay tới xưa cây trồng lúa bắt chắc nổi bùng sâu cây cây mưa nơi đây càng thêm khó.
rồi đành chịu bỏ tay thôi. Người tình đưa ta về lại quê hương với cá nhân vui mừng thiếu thơ.